Tái sinh vào năm 1992, vụ nổ lớn dưới hầm mỏ, không có thương vong. Lão hỏi, ông còn biết tôi là Võ Tòng không? Tôi đang làm gì, ông hiểu chưa? Lão tử đang cứu ông đấy. Điện thoại chưa cúp. Bên trong là giọng nói của Thương tổ trưởng. Thương tổ trưởng, anh xem có phải đèn chiếu sáng dưới hầm mỏ đã tắt rồi không? Võ Tòng, nếu chưa tắt thì gặp vấn đề gì? Nói rõ đi, chúng ta phải chuẩn bị phòng ngừa. Thương tổ trưởng, anh không thể kiểm soát được có vấn đề gì rồi. Anh không thể phòng ngừa được. Bây giờ tôi đang cứu mọi người, phải nghe lời tôi. Phó trưởng mỏ Lưu nhíu mày. Võ Tòng, thật sự xảy ra chuyện gì dưới hầm mỏ? Nói rõ đi, cậu không cần phải dùng dao đe dọa tôi chứ. Tôi hiểu rồi, cậu không phải định chém tôi. Phó trưởng mỏ Lưu, lúc sáng ông ra lệnh sẽ khiến 60 mấy thợ mỏ chết. Lão hỏi, ông chỉ báo một nửa số người chết. Trước tiên phó trưởng mỏ Lưu ngạc nhiên, rồi cười thầm. Võ Tòng, trước đây cũng có người la hét ở đây. Hắn trốn khỏi bệnh viện tâm thần. Cậu phải chịu trách nhiệm về cơn nóng giận của mình. Điện thoại reo lên tiếp. Võ Tòng nghe máy. Thương tổ trưởng, sao rồi? Dây điện chiếu sáng đã nối lại rồi, nhưng cầu dao chính phía trên giường như mất điện. Vào trong tối ông không thấy gì cả. Điện phía trên do tôi cắt. Hiện tại nghe theo chỉ thị của phó trưởng mỏ Lưu, điện thoại được chuyển cho phó trưởng mỏ Lưu, yêu cầu tất cả mọi người dưới hầm lên hết, không thiếu một người nào. Phó trưởng mỏ Lưu muốn biện hộ, con dao trong tay Võ Tòng đang lắc trước mắt ông. Võ Tòng, việc cậu làm lần này sẽ gây ảnh hưởng xấu nghiêm trọng. Hãy suy nghĩ kỹ. Con dao được đẩy thẳng lên. Không có con dao này trong tay, việc này thực sự rất khó xử. Tổ trưởng Thường, tất cả mọi người trong tổ của anh lên đi. Phó trưởng mỏ Lưu, xác nhận cho tất cả mọi người lên khỏi hầm, không thiếu một người sao? Tất cả mọi người đều phải lên. Cậu nhóc quê mùa này điên rồi, cầm dao muốn chém tôi. Võ Tòng, cậu bình tĩnh lại. Đừng làm chuyện ngu ngốc. Tổ trưởng Thường, mọi người lên trước đã rồi tính tiếp. Trong hầm, 60 mấy người ngồi trên 8 chiếc xe khai thác, nhanh chóng thoát ra khỏi hầm. Tổ trưởng Thường chạy tới văn phòng một cách vội vã. Võ Tòng, bất kể chuyện gì xảy ra, cậu không thể chém phó trưởng mỏ Lưu được. Tôi biết cậu dám cầm dao chém người. Tất cả công nhân dưới hầm đã lên hết, không thiếu một người. Tổ trưởng Thường, để cứu các anh, tôi không còn cách nào khác. Cần lập tức đẩy cầu dao điện này xuống, nếu không hầm sẽ nổ tung. Hai tổ trưởng khác cũng chạy tới. Phó trưởng mỏ Lưu lấy lại được vẻ mặt chỉ huy. Các anh đừng nghe lời nói lung tung của hắn, bắt lấy tên mất trí này đi. Hai tổ trưởng khác muốn lao lên, nhưng bị Thường kịp thời chặn lại. Đừng động tay vào, tôi tin lời Võ Tòng nói là đúng. Hắn muốn cứu chúng ta, bên ngoài cũng đã có đám công nhân mới lên bao vây. Chúng tôi đã lên được. Tại sao bắt chúng tôi lên đây? Không phải đang gấp để lấy than sao? Trước mặt những thợ mỏ này, phó trưởng mỏ Lưu đã có vẻ mặt nghiêm khắc như một người chỉ huy. Đứa nhóc này mắc bệnh tâm thần à? Làm ầm lên, chuyện gì thế? Dùng dao ép tôi nói là cứu chúng tôi, mau gọi cảnh sát. Những thợ mỏ đứng ngoài cửa, những thợ mỏ trong phòng đồng loạt nhìn về phía Võ Tòng. Nếu cầu dao điện bị đóng lại thì sẽ xảy ra vụ nổ khí ga. Tôi chỉ đang đùa thôi mà. Phó trưởng mỏ Lưu đứng dậy khỏi ghế, hai bước đi tới cầu dao điện. Miệng vẫn la thật to. Tôi không biết cậu là ai sao? Cậu chỉ là một thằng lêu lổng, nói cái gì như mắc bệnh tâm thần vậy. Tôi đóng cầu dao điện cho xem, coi xem sẽ xảy ra chuyện gì. Cách một tiếng, phó trưởng mỏ Lưu đóng cầu dao điện lại. Không có chuyện gì xảy ra cả, không có vụ nổ. Võ Tòng, cậu làm cái quái gì vậy? Chuyện gì xảy ra vậy? Gọi bảo vệ bắt hắn ta đi đồn cảnh sát. Vừa dứt lời, một tiếng nổ lớn vang lên từ sâu trong mỏ. Mọi người đều rung chuyển không vững chân. Ly nước trên bàn rơi xuống đất, tiếng vỡ vụn. Võ Tòng thở dài một tiếng. Xong rồi, hầm số 1 bị hỏng. Phó trưởng mỏ Lưu, đừng đóng cầu dao. Gửi công nhân kiểm tra khí xuống một chuyến, gửi công nhân sửa chữa xuống một chuyến, gọi kỹ thuật viên điện xuống, kiểm tra kỹ lại tất cả đường dây điện để tránh chập điện, có thể tránh được vụ nổ. Cùng với vài câu nói của Võ Tòng, bên ngoài có tiếng ồn ào chân người chạy tới, vài chục người chạy tới đây. Phó trưởng mỏ Lưu ơi, có vụ nổ ở hầm, vụ nổ lớn ở hầm mỏ. Đường hầm đều sụp đổ. Bên trong phòng, mấy người thợ mỏ hoảng hốt, la hét ào lao vào, ánh mắt mọi người sợ hãi, thở hổn hển. Tổ trưởng Thường lao tới ôm chầm lấy Võ Tòng. Võ Tòng, anh bạn tốt ơi. Phó trưởng mỏ Lưu ngồi phịch xuống đất, mặt tái mét, giọt mồ hôi rơi từ trán, môi run run, không nói nên lời. Đám người bên ngoài lại lao đi, chạy về hướng hầm mỏ. Tổ trưởng Thường kéo tay Võ Tòng, nói lung tung. Võ Tòng, cậu cứu tôi. Cứu mọi người, tôi biết rồi, tôi đã biết hết. Tổ trưởng Thường biết từ lâu về vụ nổ lớn. Đây cũng là rắc rối. Tổ trưởng Thường, anh chắc những người dưới hầm đều lên hết chứ? Võ Tòng, an tâm đi, tôi chắc chắn họ đều lên hết rồi. Võ Tòng thở dài một hơi, anh ấy biết chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo. Trưởng khu mỏ Tô sẽ dẫn theo một nhóm người tới. Võ Tòng đi tới, mặt trắng bệch, chân run rẩy, tới trước phó trưởng mỏ Lưu, lúc này nằm bất động trên mặt đất. Anh phó trưởng mỏ Lưu đã ban hành lệnh khai thác trái phép.
gây ra rò rỉ khí độc lớn. Hiện tại chưa có người chết, nhưng vụ nổ vẫn xảy ra. Anh không nghe lời cảnh báo của tôi, anh vẫn muốn đẩy cầu dao lên. Tổ trưởng Thường, hãy đỡ phó trưởng khu mỏ lên ghế ngồi, tôi có việc quan trọng muốn bàn với anh ấy. Phó trưởng khu mỏ Lưu tự mình ngồi lên ghế. Tổ trưởng Thường, hãy đóng cửa lại. Tổ trưởng Thường nhanh chóng đóng cửa lại. Phó trưởng khu mỏ Lưu, anh thừa nhận tôi dùng dao không phải để chém anh, mà là để cứu anh. Trán phó trưởng khu mỏ Lưu đầy mồ hôi. Lúc này anh ấy đã hoàn toàn mất bình tĩnh để biện hộ. Tôi thừa nhận cậu đã cứu tôi. Cậu đã cứu các thợ mỏ dưới hầm. Nếu họ chết tôi cũng không thể sống được. Được rồi, tôi không nói nhiều. Tiền của anh không sạch, tôi không nhận. Nhưng việc tiếp theo của tổ trưởng Thường, anh hãy hợp tác điều tra tốt. Nói thật với trưởng khu mỏ Tô. Muốn tìm tôi, đừng đến tay không. Võ Tổng, cậu đi đi. Tôi đương nhiên phải đi rồi. Tôi cũng không phải thợ mỏ chính thức. Sự việc có anh báo cáo với ông Tô là đủ rồi. Bên chỗ xe ba bánh vang lên tiếng nổ rền.